vẫn muốn được anh lì xì, vì vẫn muốn được làm em bé được cưng, được chiều, được trả tiền tiêu, được yêu vào má. Năm mới không mong gì nhiều, chỉ mong là anh vẫn yêu, cưng và chiều, chiều thật nhiều. Em là em bé yêu. Yeah, em bé à. Dù 18 hay là 30 thì đối với anh em vẫn là em bé.